Xin chào các anh chú, đây là video quan sát với ống nhòm Nikon ProStab P710x42 Nhật Bản, lúc 11 giờ trưa, không nắng, hơi tối. Hình ảnh gốc không có chỉnh sửa gian lận như tăng giảm độ sáng, chiêu trò, bộ lọc filter, ứng dụng camera làm đẹp. Hình ảnh quan sát thực tế bằng ống nhòm giống 98% so với video. Hình ảnh của Nikon P7 đẩy về gần giống hai màu là màu khói thuốc lá, và gần giống màu hạt mưa. Màu của Nikon P7 có vẻ hơi nhạt nhòa. Màu khói thuốc lá tức là độ sáng nó không quá cao, là đủ tốt thôi, độ trong suốt là tốt, độ trong của Nikon P7 là đủ tốt nhưng không trong vắt như kiểu độ trong của Nikon Monarch M7. Đây là ống nhòm khá tốt của Nikon, kính ống nhòm là kính xanh, tráng phủ FMC, không phải ED. ED là một sự khác biệt lớn về chống tán sắc ánh sáng. Hàng của Nhật, tiền Nhật còn muốn ED phải thêm rất nhiều tiền như Monarch M7 trở lên. Nhận xét về hình ảnh qua P7 là khá tốt, độ trong suốt khá cao, độ sáng đủ. So sánh với các ống nhòm khác như sau. Nikon P7 xếp dưới các ống Monarch M7 và Full Sky. Nikon Monarch M7 đỉnh nhất tầm trung, có ED chống tán sắc, màu rất trong, dù ống 42mm nhưng kính chuyển sáng cao vẫn có độ sáng ngang với ống 50mm như Full Sky. Thậm chí độ chói còn cao hơn do kính của M7 là kính tốt chuyển sáng cao hơn hẳn kính chất lượng tốt nhất của China. Tiếp theo là Full Sky, có ED tráng khá kỹ, tuy ED cấp độ nội địa tàu nhưng có ED vẫn hơn không có ED, lại còn được tráng kỹ, màu hình ảnh có ED là đầy đủ màu sắc tươi tắn, tuy nó không được như dạng ED của Swarovski NL Pure, hay Zeiss Victory SF nhưng nó cũng có một chút nào trong đó cái chất của ED. Kiểu giọt máu đào hơn ao nước lã, màu của nó so với ống tầm trung và tầm thấp là khá đẹp. Màu của ED đúng chất lượng thuần túy là màu của ED Zeiss Victory SF hoặc Swarovski NL Pure, đó là màu sắc đẹp lung linh. Tiếp theo là so sánh Nikon P7 với các ống iSky ED và Konus không ED chỉ BAK4. So với Konus thì Nikon P7 hơn hẳn rồi, dù cả hai thuộc dạng không ED, nhưng Nikon P7 có tráng FMC rất kỹ, màu xanh lục FMC là đa tráng đủ nhiều lớp hỗ trợ thu sáng cho kính. Nikon P7 có màu trong hơn, độ sáng cao hơn hẳn Konus của Italia, nhưng về khung thì Konus dễ nhìn thấy là nó tốt hơn, đẹp hơn, nhưng kính thì có vẻ họ muốn thêm nhiều tiền họ mới gắn kính tốt cho. So với iSky ED thương hiệu lớn của China, có lượng fan của iSky khá đông thì Nikon P7 tỏ ra không cách biệt quá nhiều, có thể xếp cho Nikon P7 ở trên hay dưới iSky ED là do bạn là fan hâm mộ của Nhật hay fan của iSky mà thôi. Nikon P7 có độ trong suốt cao hơn so với iSky ED, nhưng màu thì cũng chỉ ngang với iSky thôi, dù gì iSky cũng có tráng lớp ED nhạt nhạt, còn Nikon P7 chỉ là tráng FMC, mà ED lại chống tán sắc. Độ trong Nikon P7 cao hơn là do kính của Nhật Bản là vật liệu tốt hơn kính của China, truyền sáng tốt hơn kính của China, còn màu nó nhạt là do FMC màu xanh lục trong quang phổ cầu vồng từ đỏ cam vàng đến lục lam chàm tím thì việc ưu tiên truyền màu xanh qua kính có vẻ không phải là lựa chọn tốt cho điều kiện ánh sáng yếu như cuối buổi chiều, ánh sáng này có ít quang phổ màu xanh mà nhiều quang phổ màu đỏ như mặt trời sắp lặn. Nên các ống thuộc dạng phiên bản cuối Ultimate High-end thường dùng kính đỏ nhiều, light với vàng để cuối chiều nhìn rất sáng như Swarovski NL nguyên bản, Zeiss Victory SF và tông màu đẩy nhiều ánh sáng mày vàng như màu đèn theo lời chia sẻ của YouTuber Optica Exotica. Mình định nhập Nikon A21110, 22x50 cho các anh em thích nhòm xa hay hỏi, nhưng có vẻ là không cần nữa rồi, đã hiểu tại sao Nikon là hàng Nhật mà họ lại chịu bán A211 22x50 giá chỉ vài triệu. Là do A211 dùng kính xanh không ED. Ống nhòm thay đổi độ bội giác tức ống nhòm zoom hiện không thấy hãng nào làm ED, bởi vì các ống này tuy nhìn to nhưng zoom nhiều và vùng nhìn hẹp. Rất mệt khi dùng nên không ai theo đuổi. Còn về độ bội giác là 8x hay 10x, 8x thì êm hơn một chút, vật hiện lên nhỏ hơn một chút, vùng nhìn rộng hơn một chút nhưng tùy vào mỗi người, đa số đều lựa chọn 10x vì 8x nhìn chỉ rộng hơn 10 nhân một tí xíu thôi, nhưng 8x bị mất đi độ to hình ảnh của vật đi khá nhiều, không thỏa mãn được nhu cầu phóng to như của 10x. 10x hay 8x là độ phóng to, độ bội giác. Không phải là độ thu ngắn khoảng cách, ống nhòm là thiết bị giúp mắt nhìn to lên vật ở xa, không phải là thiết bị thu ngắn khoảng cách theo số lần nào đó, đừng nhầm lẫn. Dùng ống nhòm 10x nhìn lá cây ở 20 mét, hình ảnh lá cây to hơn cả cái nồi lẩu, đem lá cây đó lại gần đâu có khiến cái lá đó to bằng cái nồi lẩu, cái lá vẫn là cái lá khi ở gần 2 mét. Ở 900 mét, xe máy chỉ to bằng hòn bi đường kính 1 cm.
Nhìn bằng ống nhòm 10x không phải là rút ngắn cái xe máy đó về 90m mà là nhìn to lên kích thước bằng hòn bi đường kính 10cm. Mắt trần nhìn xe máy ở 900m to bằng hòn bi 1cm, ống nhòm nhìn to bằng hòn bi 10cm là phóng to lên như vậy thôi. Đừng nhầm lẫn bảo là theo lý thuyết 1000m thu về 100m theo 10 lần. 10x là độ bội giác, không phải là độ tào lao giác, không phải là bưng cái vật đó về gần 10 lần quãng đường. Hiện nay thế giới loài người chẳng có thiết bị nào bưng bê hình ảnh vật về như thế cả. Khi mặt trăng tiến lại gần trái đất 10 lần, nó to đến cỡ nào, nó che gần hết bầu trời, mắt trần cũng nhìn thấy các dãy núi trên mặt trăng, nước biển dâng cao. Nếu có thiết bị bưng hình ảnh mặt trăng về số lần nào theo ý muốn con người đã không phải tốn nhiều tiền của để làm tàu đưa người lên tận nơi trên mặt trăng. Quay lại ống nhòm Nikon P7, lựa chọn phóng to 8 lần hay 10 lần là tùy mỗi người, không chịu được độ phóng to lớn hơn hay không chịu được độ phóng to hơi bé không thỏa mãn, dung thì 8x cũng dung một chút, 10x dung hơn một tí thôi. Còn 12x thì vùng nhìn hẹp, ít người muốn dùng. Lựa chọn ống nhòm thì đa số người đã dùng ống nhòm lựa chọn 10x bởi vì góc rộng, hình ảnh to, sáng, có ED để màu nó rõ ràng, đưa vào là dễ dàng nhìn thấy thay vì nhíu mắt thêm vài giây như không có ED, nhíu mắt để phân biệt màu các vật với nhau khó phân biệt các vật như có ED, ống nào tốt hơn nữa thì có hiệu ứng 3D như kiểu Nikon Monarch M7. Không phải ống nào cũng có hiệu ứng 3D mạnh. Kể cả Poro, đa số Poro có cảm giác 3D nhưng cảm giác này hơi yếu, không phải tất cả rút đều 3D yếu. Nhìn vào kính trước và kính đặt mắt, cấu tạo kính càng vòng cung thì khả năng 3D càng cao, đó là nhìn vào kính để tìm ống nhòm, cung tròn của kính càng cong nhiều thì khả năng 3D nổi khối càng lớn, còn thấu kính bên trong lòng ống nữa, Nikon M7 được thiết kế thấu kính bên trong tăng hiệu ứng 3D. Thời gian tới mình sẽ tìm hàng tàu chất lượng hơn cho các bạn, để không phải bỏ quá nhiều tiền như kiểu hàng hiệu. Trong tháng sẽ có các ống nhòm tàu 10x hiệu ứng nổi khối 3D, có ED kính chuyển sáng tốt cho các bạn. Để mua hàng, bạn chỉ cần nhắn tin SMS họ tên, địa chỉ P78X hoặc 10X vào số 0966458301 kênh YouTube Thiên Hoa 00.